ready? Might as well, huh? Hello, is anybody there? Evening, let's get started. Chào quý vị, ta bắt đầu vậy. Go ahead. 自己一个人来举行禅期，不知道。多少次？我现在因为记忆力不太好，所以也都忘了。All right. Sorry for that technical difficulties. Countless times because my memory is poor now, thus I forgot all of it. 那么我对这个参加禅期，我是最高兴。但是要这个因缘具足才可以。譬如。 So, I am most happy to participate in Chanti, but it is only possible if cause and conditions are satisfied. We are missing Vietnamese translation. Oh, the Vietnamese are not here yet. Any volunteer to do that temporarily? Someone wants to step up? Điều sung sướng nhất là tôi tham gia thiền thất, nhưng chỉ có thể thực hiện được nếu đầy đủ nhân duyên. 有一些个做工的人，想参加禅期，办不到，慢慢就会办到。现在不必着急。 For example, some working people want to participate in the Chanti but can't. Slowly, they would be able to. No need to rush now. Ví dụ, những người bận rộn công việc mãi muốn tham dự thiền thất nhưng không thể, thì từ từ họ có thể làm được. Bây giờ không cần phải vội vàng. 有一些个读书的人说：“哦，我错过机会喽！现在我读书不能天天参加，这个是太不圆满了。” Some studying people say, "Oh, I missed the opportunity. I'm studying now. I can't participate every day. This is very imperfect." Những người đang đi học nói, tôi lỡ mất cơ hội, bây giờ tôi đang đi học. Tôi không thể tham gia mỗi ngày, thật là không viên mãn. 也不必着急，你只怕你不欢喜，欢喜，来日方长，那还有很多的机会。 For this, there is no need to rush. I'm only afraid that you don't enjoy. If you enjoy, there will be more times in the future. There will be many opportunities.
không cần phải vội vàng. Chỉ sợ quý vị không hoan hỷ. Nếu quý vị hoan hỷ, trong tương lai lâu dài sẽ có rất nhiều cơ hội. 所以这一次不要后悔，无论哪一位，不要后悔。 So this time, don't regret. Every single one of you, do not regret. Vì vậy lần này đừng hối tiếc. Bất cứ ai cũng đừng hối tiếc. 将来呀，等我们地方大的，地方大的正是啊，来大家比赛一下，看看。 In the future, when our place is bigger place for everybody to compete. Trong tương lai khi chỗ chúng ta chỗ rộng hơn để mọi người đều thi đua tranh tài. 谁先开悟，谁能先呢做得主？ To see who enlightens first, who can be her own master first. Để xem ai khai ngộ đầu tiên, ai là chủ nhân của chính mình đầu tiên. 所以你不要后悔，就是这一次啊没有参加的，将来啊很多的机会。 So, you don't need to regret. Even if you cannot participate this time, in the future, there will be many opportunities. Cho nên quý vị đừng hối tiếc. Nếu không thể tham dự lần này, thì trong tương lai sẽ có nhiều cơ hội. 只怕你怕苦，你要不怕苦，那就不妨来试一试。 I'm only afraid you are afraid of suffering. If you're not afraid of suffering, then might as well give it a try. Tôi chỉ e rằng quý vị sợ khổ. Nếu quý vị không sợ khổ, thì nên thử một lần. Đoạn. 为什么要不怕苦？你各位应该要知道。 Why do we need to be not afraid of suffering? Everybody should know. Tại sao chúng ta cần phải không sợ khổ? Mọi người nên biết. 我们的本是佛教的教主释迦牟尼佛。 Our original teacher, the Buddhism master, Shakyamuni Buddha, Thầy bổn sư của chúng ta, Đức Thích Ca Mâu Ni Phật. 他在过去呀，无量无边，若有托恒河沙，恶僧奇劫，已经成佛了。 he has become Buddha in the past countless borderless Nayutas, Sanjas, San, Asamkhayas. Trong quá khứ vô lượng vô biên, Nà Đo Tha Hằng Hà San Ca Tăng kỳ kiếp, Ngài đã thành Phật. 那么他为的
教化阿曼，这个没有恒远心的这个众生，没有坚固心的这个众生。Now that in order to teach us beings without a constant, profound mind, us beings without a firm mind. Vì vậy, để giáo hóa chúng ta những chúng sanh không có tâm hằng viễn, tâm kiên trì, không có tâm kiên cố. 没有恳切至诚这些个众生，那么他示现呢成佛。Us beings without earnesty or sincerity, thus he manifests becoming the Buddha. Những chúng sanh không có lòng khẩn thiết, chí thành, nên Ngài mới thị hiện thành Phật. 其他已经成佛的这种的根性，他还要在雪山打坐6年。With the roots of already becoming Buddha, he still needed to meditate 6 years in the snowy mountain. Với căn tín đã thành Phật, Ngài vẫn cần tọa thiền sâu nằm trên ngọn tuyết sơn. 在这个6年的期间，他得到什么好处了呢？他为什么愿意受这6年的苦？ Within this 6 years period, what benefit did he gain? Why was he willing to suffer for these 6 years? Trong thời gian 6 năm, Ngài đã đạt được những lợi ích gì? Tại sao sẵn sàng chịu khổ trong 6 năm? 本来在释迦牟尼佛的份上来讲，不需要受这个苦。 Originally speaking, from Shakyamuni Buddha's point, he didn't need to take this suffering. Nếu giảng từ quan điểm thân phận của Phật Thích Ca Mâu Ni, thì Ngài không cần phải chịu đựng khổ cực như vậy. 那么他还是修行要受苦。他为什么愿意受这6年的苦？ 本来在释迦牟尼佛的份上来讲，不需要受这个苦。他做太子，富贵到极点，不需要受苦啊。 He was a prince, wealthy to the extreme. He doesn't need to take suffering. Là một hoàng tử, phú quý tột cùng, Ngài không cần phải thọ khổ. 那么他还是修行要受苦。
可是受苦啊，他得到什么好处呢？ So he cultivated and still has to take suffering. But in taking suffering, what benefit does he gain? Ngài đã tu hành và chịu cực khổ, nhưng khi thọ khổ như vậy thì Ngài đạt được ích lợi gì? 什么好处也没有。因为他受这么多的苦，还没有成佛，还没有真正的开悟。 No benefit at all, because he took so much suffering, but still didn't become a Buddha, still didn't achieve true enlightenment. Không có ích lợi nào cả, bởi vì Ngài tiêu chịu vất vả nhiều cực khổ, nhưng vẫn không thành Phật, vẫn không chân thành khai ngộ. Có是他呀，在这个受苦之后成佛，也就是啊，这个受苦的好处。 But he became a Buddha after taking these suffering. Then this is the benefit of taking such suffering. Nhưng Ngài đã thành Phật sau khi chịu đựng những sự cực khổ này. Vậy đây chính là những lợi ích của sự thọ khổ. 因为他受苦这个时候啊，就好像啊造房子打地基一样。 Because when he was taking suffering, it was like building the foundation of a house. Vì trong lúc Ngài chịu đựng cực khổ, tương tự như xây dựng nền móng của một căn nhà. 对吧？地基打好了，这个房子才能造起来。When you build good foundation, the house can be built. Khi quý vị đặt nền móng vững chắc, thì có thể xây căn nhà trên đó. 这个地基没有打好，造这个房子是不可能的。 If this foundation was not well built, building this house would be impossible. Nếu không đặt nền móng tốt thì không thể xây căn nhà lên được. Question. Just a minute. Question. Yes. Andres is asking, what does 那由他恒河沙阿僧祇劫 mean? It's back there. He knows Chinese. Slide 115. Nayuta Sanja San Asam Kias. It should read countless, boundless, not borderless. Nayutas, Ganges, not Sanches. But you know, okay. This Nayuta is a Sanskrit character. Cái Atanki là một cái số, một cái chữ Phạn, nó có nghĩa là số rất là lớn. It's a huge number. And so this you find quite often this number being mentioned in the Buddhist teachings. Thường nghe những cái số này trong cái lời bên kinh điển Phật giáo mình. It's
denote that this is a very, very big number that is very difficult to count. Số nó lớn dễ sợ lắm. And on top of it, this huge number here for the sands in that huge number of Ganges rivers. Thì cái số lớn này là nó đếm cho cái cát trong vô số lớn của cái sông Hằng. Okay. Ganges River is the largest river in India. And the sands of the Ganges rivers are basically countless as well. Và cái sông Hằng nó lớn, nó dài như vậy, mà mình đếm tất cả trong tất cả hằng hà sa số hằng hà sông Hằng đó, thì không A Tăng Kỳ hằng hà đó, cái cát trong đó thì không thể nào mà đếm nổi. So basically you count a countless, a huge number of Ganges rivers, okay, and the sands in that is practically uncountable. There's no way to keep track of it. Thì Đại Khái nói cái A Tăng Kỳ hằng hà sa số này là một cái số mình không thể nào đếm nổi. It's not possible for us to keep track, to count. So this slide here says Shakyamuni Buddha has already become a Buddha a long, long time ago. Countless, way back then. Thì cái tấm này nói là Thích Ca Mâu Ni Phật đã đắc đạo, đã thành Phật, đã từ lâu rồi, quá lâu lúc trước rồi. But we don't, it's not possible to count how long ago. Mà không thể nào biết được là lâu lúc nào luôn nữa rồi. Okay. All right, let's go back to that, the last slides, 125, I believe. So 这个受苦就是成佛的一个基础。所以这也说，这个好处也无量无边。So, this taking suffering is a foundation of becoming a Buddha. Thus, talking like this benefit is also countless and borderless. Vì thế, chịu cực khổ chính là cơ sở để trở thành Phật. Nên có thể nói lợi ích này là vô lượng vô biên. Nà mà 不好处呢，就受苦，受了很多苦。So, what is the no good part? That's taking suffering. It took lots of suffering. Vậy cái gì là phần không tốt? Đó là chịu cực khổ. Phải chịu rất nhiều cực khổ. Vì释迦牟尼佛，他要不在雪山6年。 So, if Shakyamuni Buddha didn't stay at the snowy mountain for 6 years, Nếu Đức Ca Thích Ca Mâu Ni Phật không ở trên tuyết sơn 6 năm. It should be snow mountain, not snowy mountain. Okay, it's not a big deal. Hắn 不会在这个菩提树下49天而证得佛果。 he would not have achieved Buddhahood under this Bodhi tree in 49 days. Thì Ngài đã không chắc đắc Phật quả dưới cội Bồ Đề trong 49 ngày.
坐禅，这比在呀雪山打坐那好得多。We sit, meditate, chant. This is better than meditate on the snow mountain. Chúng ta tọa thiền so với thiền trên tuyết sơn thì tốt hơn nhiều.雪山打坐的时候，佛只吃一粒麻，一粒芝麻。When the Buddha meditated on the snow mountain, he only ate one hemp. Khi Đức Phật tọa thiền trên ngọn tuyết sơn, Ngài chỉ ăn một hột mè. 一粒这个麦粒，就这么维持他这个生命来用功修行。One sesame, one grain of wheat, just maintained his life like this and cultivated vigorously. Một hạt vừng, một hạt lúa mì chỉ để duy trì sinh mệnh và tinh tấn dụng công tu hành. 咱们现在虽然吃的不太好，但是也都可以吃饱了。These days, although we don't eat very good food, but we can still get full. Hiện tại, mặc dù chúng ta không ăn không quá ngon, nhưng chúng ta vẫn có thể no bụng. 不至于好得多。雪山打坐的时候，佛只吃一粒麻，一粒芝麻，一粒这个麦粒，就这么维持他这个生命来用功修行。咱们现在虽然吃的不太好，但是也都可以吃饱了。不至于饿得骨瘦如柴皮包骨的样子。所以现在比释迦牟尼佛用功。Not starved to the point that we are thin like a lathe, skinny with only skin and bone. Không bị đói đến nỗi gầy dơ xương như cây củi, chỉ còn da bọc xương. 修行还方便得多，容易得多。So, it's much more convenient and easier for us to practice vigorously compared to Shakyamuni Buddha. Vì vậy, so với Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, chúng ta bây giờ dụng công tu hành thuận tiện và dễ dàng hơn nhiều. 那么能有这个好机会成就这个坐禅班Thus, to have such a good opportunity to make this meditation class happen, Do đó, để có cơ hội tốt giúp thành tựu được lớp thiền này, 你参加这个坐禅班呢，一定要打起精神。you must participate in this meditation class. You must pull yourself together. khi quý vị tham gia lớp thiền này, nhất định phải thật phấn chấn tinh thần. 不是那么萎靡不振，好像追他去了，怎么样把这个
把这个头缩到肚里头去，啊，好像那个乌龟似的，把头缩回来，不要那么样，啊。 Don't be so dejected and lack spirit, like putting the head down, as if to draw the head into the belly, like a turtle retracting its head. Không nên quá ủy mị chán nản, ví dụ như cúi đầu thấp xuống gần như co đầu vào bụng, tương tự như con rùa rút đầu lại. 要打起精神，要这样，像那个金刚似的，哎，看那个弥陀菩萨那个样子，哦，拿着降魔杵。Don't be like that. Pull yourself together. Like this, like Raja, like Wei Bodhisattva, hold demons subduing pestle. Không nên như vậy, mà cần phải phấn chấn tinh thần, giống như vậy, như Kim Cang, như Bồ Tát, Vì Đà cầm cây chày hằng ma.降服一切的睡魔，降服一切的天魔，降服一切的邪魔。 Subdue all sleeping demons, subdue all heavenly demons, subdue all evil demons. Hằng phục tất cả ma ngũ, hằng phục tất cả thiên ma, hằng phục tất cả tà ma. 降服一切的病魔，降服一切的懒魔，降服一切的死魔。你死。 Subdue all sickness demons, subdue all laziness demons, subdue all death demons. Hằng phục tất cả ma lệnh, hằng phục tất cả ma lười biếng, hằng phục tất cả ma chết. 我得要用功，不要说其他的问题，就是死我也要用功。 Even if I die, I will work vigorously. Not to mention other problems, even if I die, I will work vigorously. Cho dù chết, tôi vẫn dụng công, chưa kể những vấn đề khác, thậm chí là chết, tôi vẫn muốn dụng công. 我死了吗？那最好了。我用功用死的，这比我骂人骂死的好得多所以呢，各位要打起精神来用功。 If I die, that's the best. I die of vigorous working is much better than slandering to death. So everybody should pull yourself together and work vigorously. Nếu tôi chết, đó là việc tốt nhất. Tôi chết vì dụng công thì tốt hơn nhiều so với việc mắng tôi tới chết. Do đó, bạn phải phấn chấn tinh thần mà dụng công. That's it. We finished part 1, but there's part 2. Oh. Questions, comments? This is the end of the first part. Này là phần kết thúc cái phần đầu. Có ai có muốn nói gì không? Muốn thắc mắc hỏi gì không? The master, the great master, yes. I have a question that's totally not related to this topic. Question not totally related to great Master YongHua's teachings. Let's hear it. Câu hỏi không liên quan tới cái lời dạy của cái vị đại tổ sư này. Okay. So this is coming from Chun has a friend from China. She's been wanting me to help her ask this question. That her friend's grandma is old,
and she has some health issues. So the friend has been contemplating medicine master Buddha images moving around the grandma's body. And she wanted to know if that's effective to help the grandma, because the grandma seems to feel better. Có một người bên Trung Quốc á, gửi câu hỏi qua hỏi dùm là có cái bà nội bà ngoại gì đó bị bệnh lắm, mà cái người này mới là quán một cái hình của Dược sư Phật, rồi quán cái hình đó rà sắp cái thân thể của bà nội cái bà cụ này, thì muốn biết là cái đó có hiệu quả gì hay là không. How long has she been doing it? Does it have any effects? She didn't, I don't know how long, but she says it seems to have gotten better. It seems like it helped, but this is a method that she thought about herself, like no one taught her to So do if it this. works, then She keep just- it up. So what's the problem? She wanted to know if that's a proper method, or is that something that's If it good works, to do? if it works, then she should be happy. Why does she have to wonder? Để hỏi có hiệu quả hay không, nói hình như có hiệu quả, thì nói có hiệu quả tiếp tục mà làm đi, gì đâu mà phải thắc mắc. So she wants our opinion, right? Okay. What's your opinion? Let's test your knowledge here. Thầy hỏi thử, người ta hỏi ý kiến mình, thầy hỏi cái vị có ý kiến gì không? Coi thử cái vị có hiểu gì không? What do you understand so far? Anyone? What do you think? Hello, it's only 9 o'clock. It's not sleep time yet. Mới cái 9 giờ sao ai cũng về ngủ hết rồi. Hello. You're so boring. Yes. Give Nancy a microphone. She has an opinion. Orange. No, it's black to me. I know. Colorblind. Okay. It's just an opinion. Yes, with her utmost sincerity, she should continue, praying for use the medicine Buddha. Oh, thank you, Lord. Someone cares for the Chinese. Yes. And I think maybe she should teach her grandmother Yao Shu Yu Lai. Encourage her to chant too, right? Medicine Buddha is Yao Shu Yu Lai, 对不对? Yeah. That's my opinion. Very good, thank you. Nói là có làm thì có kết quả là tốt thì nên giúp, như để cũng có thể tụng cái dược sư Như Lai. Okay. Yes, Billy. Give Billy a chance here. Black. I think Nancy's right. I agree. Every time she have sickness, we should pray for forgiveness and pray for all Dharmas helping us and anyone in the world. So hopefully, if it's getting better, and we should ask Master YongHua also to help her too. Also.
Okay, so it's a good thing. Billy chimes in, he agrees. Ông Billy cũng đồng ý như vậy. Okay, very good. Anyone else? như thì chắc chắn là có ý kiến rồi. Orange. Mô Phật bạch thầy, nói mình mà kêu Dược sư giúp mình đó, thầy cũng tùy theo cái nhân duyên, tùy theo cái nghiệp của mình. Có người ta kêu có người ta kêu không có. Rồi miễn mà mình mà cái trường hợp mà mình gặp được cái như chị đó không có dễ mà hết, mà cũng tùy theo cái nhân duyên, mà miễn mà mình không hết thì mình phải nhờ cái tha lực giúp mình, chứ không có nó mình tự mà kêu một cái là có đâu. Miễn mà có là cái nhân duyên tới, có người ta cầu mong cũng không có được nữa thầy. He says in Vietnamese, I hope you get it, it's very important. He says, of course, when you pray to Medicine Master Buddha, you get some responses. So that's what the Buddha is about. But sometimes if it's still not enough, then you should use others' help as well for the grandma. Okay, very good. Anyone else? Okay, this is a very important concept. Now it's brought up, then I will explain it for you. Cái này là cái quan niệm rất là quan trọng. You're all correct. The three people who spoke up collectively have the wisdom, collective wisdom. That's very good. Ba người này hình như là có họ hàng gì với nhau, sao mà nói đều có ăn khớp với nhau hết. They seem to be in sync together, as if they're related. Medicine Master Buddha is one of the great Dharma doors that Shakyamuni Buddha brought to our world. And his vow is to help people. It's many great benefits to this Buddha brings to the living beings in our Saha world, because our affinity is with him. Thì Dược sư Phật đó là cái pháp đó là có đem lại rất là nhiều lợi ích cho chúng sanh ở cái cõi Ta Bà này, tại vì mình có nhân duyên với Dược sư Phật. Okay. It turns out that he has a very strong affinity with us. Ngài Dược sư Phật có nhiều cái nhân duyên chúng ta. Meaning that what's affinity? The Chinese keep on talking about it. Về yin yuan, dấu yin yuan, thuê của mình dấu hình ta để yin yuan. Cái đầu nó là đối với chúng ta có đại nhân duyên. You know what it means? The Chinese keep on talking about that. It really annoyed me for many years. I asked, so it's only how this great conditions occur, this great affinity with us. What is this thing? Cái này là cái gì vậy? And finally, since we're not Chinese, let me explain to you in a non-Chinese way, more Americanized way. Chúng ta và người Tàu. Well, most of you are Chinese. I'm not Chinese. At least as far as I know. So what does this mean that this great conditions with Medicine Master Buddha? It means that when Medicine Master Buddha was practicing a Bodhisattva path, có nghĩa là lúc mà khi Ngài Dược sư Phật tu cái Bồ Tát Đạo đó, we, all of us in a Saha world, tất cả chúng sanh ở cái cõi Ta Bà này, what did we do? We laugh at him. Some of us laugh at him. But most of us support him. Okay. Thì một số là chọc quê Ngài Dược sư Phật. Don't look at me, look at yourself. But most of us give him a lot of support. Okay.
Đại đa số chúng ta là đã giúp đỡ Ngài Dược Sư Phật. No, let me take it back. The majority of us in the Sao world laugh at him, and a small number of us supported him. That's what it means. Thì một thầy nói lộn. Đại đa số của chúng sanh ở cõi Ta Bà này chọc quê, cười, chế giễu Ngài Dược Sư Phật. Còn một số nhỏ thì ủng hộ Dược Sư Phật tu hành, rất là thành tâm, very sincerely supported him. So now, after he became a Buddha, it says, I became a Buddha now. I have, if you call my name and you think of me, I bring these great benefits to you. Cho nên khi Ngài Dược Sư Phật mà thành Phật rồi mới làm cái nguyện, mới nói là ta đã thành Phật rồi thì những cái người mà nghĩ tới tên ta đã cầu khẩn ta thì ta sẽ đem những cái lợi ích này cho quý vị. So far so good. So that's why now that we have this Medicine Master Buddha Dharma here in the Sao world, mặc giờ cái Pháp Dược Sư nó tới quả Ta Bà này rồi, but those people who used to slander him, used to make fun of him, used to ignore him, do not get the benefit from his Dharma. Thì những cái người mà lúc trước đã từng chế giễu Ngài Dược Sư Phật, đã từng chọc quê Ngài Dược Sư Phật, khinh khi Ngài Dược Sư Phật thì không hưởng được cái Pháp Dược Sư Phật. Whereas the people who in the past supported him in his practice now get the benefit from his Dharma. Và ngược lại, những cái người trong quá khứ đã từng ủng hộ, phục vụ, giúp đỡ cho Ngài Dược Sư Phật trong cái đường Bồ Tát Đạo của Ngài đó, thì bây giờ được hưởng cái phước đó. Is that clear? Does it make sense to you? That means by affinities, good affinities as well as bad affinities with Medicine Master Buddha. Đó là cái nghĩa của có cái nhân duyên với Ngài, có duyên với Ngài Dược Sư Phật. Any questions? Any comments? Yes, question. Even though the Buddha suffered so much being an ascetic, he didn't gain enlightenment until he sat under the Bodhi tree and left the ascetic behind and followed the middle way instead of extreme suffering. Okay, can we hold on that thought? Let me finish my thought first, and we get to that question. Okay? Nói vấn đề khác, muốn đổi vấn đề thì nói để cho phép thì chấm dứt cái chuyện này. Okay? So this lady here has affinity with Medicine Master Buddha, including her grandma. That's why she used his image to scan her body. Okay. Thành cái người bên Trung Hoa này, người Trung Quốc này, có cái duyên với Sư Phật thì mới dùng biết bổn nhiên tự động. She decided to do it herself. Okay. That she decided to use the image of Medicine Master Buddha. I don't know how big or small. Okay. And she scans it from head to toes. Không biết cái hình của Ngài Dược Sư Phật to, lớn hay là nhỏ. If I were her, I use a huge image. I don't need to scan. I just blow the image of Medicine Master Buddha on top of the grandma's body. Cá nhân thầy thì sẽ làm khác tí xíu. Thầy dùng cái hình mà Dược Sư Phật nó to thiệt là to, khổng lồ. Thành ra dùng cái hình đó để mà chiếu trên cái thân của bà cụ. Thành không thể nào, cái chỗ nào mà nó không bị cái hình đó nó không tới được hết. Okay, that's another way. She might try that. It might work slightly better because faster. Tại nó lẹ hơn một tí. Okay, to scan here to me is too slow. Chả lui chả tới. Okay. That's for amateurs. For us, boom, we done. Người chuyên gia chúng tôi là làm một cái là xong đi làm chuyện khác. Okay? Would it work? Of course it works. If you ask the Medicine Master Buddha's help, of course it's going to work. Bất cứ ai, everyone who asks for help. Okay? Những cái người, bất cứ ai mà khẩn cầu
cầu cứu ngài Dược Sư Phật đều có hiệu quả hết. Okay, including the ones who before had no affinity with Medicine Master Buddha. It still would work. Why is that? Ngay những cái người lúc trước mà không có nhân duyên với ngài Dược Sư Phật cũng có hiệu quả như thường. Tại sao vậy? Because Medicine Master Buddha says, I want you to remember this. I helped you even though in the past you didn't help me. That's why I'm a Buddha. Thầy nói á, thầy đoán á, chắc là tại Dược Sư Phật giúp xong rồi nói, cười khà khà nói, thấy không? Lúc trước các người khinh thường ta, nhưng là tại vì bây giờ ta vẫn giúp như thường. That's why I'm a Buddha and you're not a Buddha, because I have compassion. Ta vẫn giúp như thường. Tại vì sao? Tôi là Phật. Phật là có cái tâm đại từ bi, không phải như quý vị. Okay? So unlike us, Medicine Master Buddha does not hold a grudge at all. Nó không giống như thầy. Dược Sư Phật không có thù hận gì chúng sanh cả. Okay. Now, it's also brought out that you have to watch out. It's enough. Vấn đề hồi nãy có người nói luôn đó là nó kết quả có đủ là không. The matter is whether it's enough. Vấn đề là có đủ là không. That's a very good point. Ý rất là quan trọng. Okay? It's a practical thing. If I'm providing help, I'm projecting this image, I'm scanning it, is that enough? Okay? The question should be, is that enough? But since they don't know how to phrase the question, I will paraphrase it. Is that enough? Vấn đề là khi mình muốn giúp á, cái ý kiến người ta không nói ra được là có đủ là không đủ. And there's a principle behind it. Nó có cái ý nghĩa sau đó. Okay. If it were Medicine Master Buddha, nếu như gặp Dược Sư Phật in person, okay, and Medicine Master Buddha decides to heal this grandma, this person here, of course, she'll be healed. Just like that. Instantaneously. Nếu mà gặp đích thân mà gặp Dược Sư Phật để ý, quyết định là sẽ giúp cái người này đó, đương nhiên người đó là lập tức lành bệnh ngay lập tức. Gone. No more illness. Do you believe that? Cái vị tin là không tin? Those who believe, please raise your hand because I want to see your faces. Pressure. Thầy hỏi, ai tin giơ tay thầy coi. I forgive those who are asleep right now. Thầy tha thứ những cái người mà đang ngủ gật. Okay. If you don't raise your hand, I'll be very offended. I will lose face with Medicine Master Buddha. Những cái người mà không giơ tay lên làm thầy mất mặt với Dược Sư Phật. Okay, I'm joking, of course. But notice, so you really believe that, and yet you notice that this woman here still asks us, which is a proof that the grandma is not totally healed. Và cái người này kêu câu hỏi chúng ta là bằng cớ là chứng minh rằng là cái bà cụ này chưa được hoàn toàn chữa bệnh. Why is that? What's the principle behind it? Ý nghĩa là tại sao vậy? You see my point where I'm getting at? Quý vị thấy cái dụng ý của thầy không? Dẫn chứng cho quý vị thấy. I'm demonstrating with you why certain things are happening. Okay? Of course, the one explanation, một cái ý nghĩa là, okay, it depends on who is using this Dharma door called Medicine Master Buddha Dharma. Có nghĩa là tùy cái người mà sử dụng cái pháp dược trên Phật chứ. Not everyone is the same. Okay? Look at it as a scalpel. Giống như cái pháp là giống như cái dao. Okay? Okay? And depending on
the surgeon who uses a scalpel to operate. Tùy cái người bác sĩ mà dùng cái dao mổ đó sử dụng cái dao nó sao, right? Depending on the user of this particular tool, you have different results. Cái người mà sử dụng cái đồ dùng đó, cái dao giải phẫu đó, tùy cái tài người giải phẫu. It depends on the skill of the person who uses the tool. Medicine Master Buddha is but a tool that's available for us to use. Cái dược sư Phật, pháp dược sư Phật chỉ là một cái, cũng giống như là chỉ là một cái pháp cụ để mình dùng thôi. Thành tùy cái người sử dụng thì kết quả nó khác nhau. Depending on the person who uses it, you have different results. Thì mỗi người sử dụng để có cái kết quả nó khác nhau. Is it clear? That's why. Any questions or comments? Question? Yes. Master. Greetings. Yes, Master. Could it? The reason Two questions. Why, no, one question. One question. You said the reason why might not work. Could it be the will of the patient? As I don't want to use the person as an example himself. Yeah. I agree. Very good point. That patient, that person who's sick, actually refuses having anything to do with Medicine Master Buddha, because in the past, Medicine Master Buddha harmed her. And he says, now I want nothing to do with you. I'd rather die than let you touch me. Okay? That's possible, absolutely. Then it's nothing Medicine Master Buddha would do. I would call Master YongHua. Cũng có trường hợp ông này có lẽ very good point, thank you. Good contribution, you see. Có người nói, nhiều khi không có hiệu quả sao? Thế đương nhiên có cái ý kiến rất là hay. Chẳng hạn cái người kia trong quá khứ bị dược sư Phật giết, hãm hại. Thành bây giờ nói đã phát cái lời nguyện là tôi sẽ không bao giờ đội trời chung với cái người này hết, người dược sư Phật này hết. Thành ra dược sư Phật tới không thể nào cứu được, không cách nào cứu được. Dễ sợ không? Isn't that scary? Huh? Really, isn't that scary? Be nicer to your ex-wife. You never know, she could be a Medicine Master Buddha in the future. Okay? Stop threatening to strangle her to death. Khuyên cái ông kia đừng có nên cái đòi bóp cổ vợ cũ mình. Biết sao vợ cũ bữa nào thành dược sư Phật một cái là phiền lắm á. You never know. All right? Good point. Thank you. Excellent. Okay. So the point here, finally, the point I'm making is that this lady, he has some affinities with Medicine Master. Both of them seem to have affinities with Medicine Master Buddha. Và cuối cùng thì kết thúc là hai người này có cái duyên với dược sư Phật. But like most people, even most Buddhists don't know this. Đều những người Phật tử không biết chuyện này. Ngay Phật tử không biết. Even the monks and nuns don't know about this. It's we are but tools. Chúng ta chỉ là we're just people who are learning to use these tools. Chúng ta chỉ là những người mà sử dụng những cái this Dharma tool is called Amitabha Buddha Dharma tool, Medicine Master Buddha Dharma tool, One Yin Dharma tool. Okay, chẳng hạn như có cái bên Phật giáo có những cái pháp cụ như gì, chẳng hạn như là dược sư Phật pháp cụ, A Di Đà Phật pháp cụ, Quán Thế Bồ Tát pháp cụ, Đi Trang Phủ Sa, okay, Earthstore Bodhisattva, Dharma tool, and so forth. We have so many tools we use. Chúng ta có nhiều cái pháp cụ để dùng. So it's a matter of us learning how to use these tools. Chúng ta học cái cách để mà sử dụng những cái pháp này. Right? So that's why we cultivate. Chúng ta tu to develop the skills to use these tools. Để mà biết cách sử dụng những cái pháp cụ này. Mình cần ngày có cái tài mà có thể sử dụng những pháp cụ này. Okay? So these people, for example, that lady in China,
of course she's not as skilled as we are. Đương nhiên những người mà không sử dụng, it's just like a person using the tool for the first time. Of course she's not a professionally trained as we are. Thì đương nhiên những người ta sử dụng ở nhà đó làm sao mà cái tài năng họ bằng những người mà được huân tập công phu như chúng tôi được. Of course we are a lot more skilled than our. This is why there's a difference between us left home people who specialize in learning about these tools so that we can use these tools to help people. Tại người xuất gia là biết tu luyện những cái pháp môn này để mà có thể giúp đỡ được những người ngoài. Okay? And for example, in our church, in temple, we have we're training our people. One of the tools we train our people is the hands and eyes. 42 tools all together. Thì chẳng hạn như cái nhà thờ chúng ta, cái chùa chúng ta đó, thì có những cái khí cụ như là 42 thủ nhãn, có 42 tất cả pháp cụ để mà giúp. You know? Every time you come recite and you tới đây tu, ở nhà tu, or you stay at home you recite, you are actually, refining your tools. Quý vị đang rèn luyện những cái pháp môn này. You know, like the Taoists, they have their lĩnh tan. Yes or no? Người bên đạo giáo ta luyện cái linh đan để mà sống trường kiếp, so that they can live for a long time. They call immortality. Actually, it's not immortality, but a long life. So, bên đạo giáo nó có những cái pháp môn như vậy, ta luyện linh đan để ta trường sanh. Thì bên Phật giáo mới có những pháp môn. In Buddhism, we also have other tools that's more consistent with our Buddhist teachings. Có những cái pháp môn chúng ta tu bên Phật giáo mình nó tương ưng với những cái lời dạy của Đức Phật hơn là bên ngoại đạo. Okay, that's the end of the answer to the question. Thầy trả lời tới đó, thầy ngừng lại. Okay, now there's a question. It says, I meant to discuss it as well, and thank you for the second question. It's about the story of this Buddha here, Master YongHua brought out, Shakmini Buddha. Cái chuyện tối nay Ngài Tiên Hóa Ngài đều ra Ngài. This is during the first week of the Chanchi, the first 100 days of Chanchi. 100 days is about how many weeks is that? 12. 100 ngày thiền thất là hình như là 12 tuần. Okay, 12 weeks. We only up to 7 and we are can't even do 7 at all. Mình mới có 7 tuần thôi mà chưa tu 7 tuần nổi nữa. Okay. People complain already. Người ta than phiền quá trời nữa. Okay. So it's too long. The great master says that, look at this original, this fundamental teacher of Buddhism or of the Chan school. Này nhìn tới cái trường hợp của Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật là bổn sư của cái Phật giáo và bổn sư của cái thiền tông mình. Okay, what did he do? He says he decided to, in order to illustrate how he became a Buddha in the Saha world. Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật đã dùng cái thân mình, gọi là thân giáo. This is called teaching by example. Pay attention now. Teaching by example. Thân giáo để cho chúng ta thấy làm sao mà trở thành Phật đạo trong cái cõi ta bà này. Okay? He showed the path to Buddhahood in this hard world. Con đường để đắc Phật quả trong cõi ta bà này. It is possible. Có thể làm được. That's what he's saying.
It's a very strong statement. He says, if I can do it, so can you. Đức Phật nói, tôi làm như vậy được, thì quý vị cũng có thể làm được. So what did he do? Ngài làm cái gì? He abandoned all the advantages that the world has to offer. Ngài từ bỏ hết tất cả những cái lợi ích mà cuộc đời này có thể, thế giới này có thể cho chúng ta được. He abandoned royal palaces, bỏ hoàng cung. He abandoned what else? Thank you. Would never cross my mind. Bỏ vợ. Thằng này cảm ơn nhiều. Thì suýt quên cái chuyện đó. What else did he abandon? Bỏ gì nữa? His horse, his white horse. Bỏ ngựa. Oh my God. For the kings, the horse is like their lives. Mấy người vua, con ngựa giống như là mạng sống của mình luôn. What else did he abandon? Hair, tóc. That's easy. Tóc dễ quá. Give me something more significant. Có gì nữa? His wealth. Thank you, thank you. That's the first thing that came to my mind. Bỏ cái tài sản của mình. I don't know about you, that's a hard one. Tài sản khó bỏ. Yes? Maybe only second to my wife. Chắc là tài sản là chỉ thua vợ mình thôi, con mình thôi. My children. Please, I'm trying to keep a serious face. Thầy đừng cố gắng không cười khúc khích. Người ta nghĩ là mình không nói Pháp. Nói Pháp không nên cười. But when you speak Dharma, you have to be serious. So he abandoned all the things that the worldly people prize and use as measurements of their success in life. Và Đức Phật bỏ tất cả những cái mà cái người phàm phu đó, người thế gian này dùng đó là tiêu chuẩn để mà đo lường cái sự thành công, sự hạnh phúc của mình trong cuộc đời này. Your success, your happiness in this world. He says, none of it can make me happy. I had them. I have everything you're striving for, and I'm still not happy. That's a very strong statement. Đức Phật mới nói, ta đã có tất cả những cái đó rồi. Những cái gì quý vị muốn ao ước, muốn có đó, ta có hết rồi. Mà ta thấy rằng nó không thể nào đem lại hạnh phúc trong cuộc đời tôi được. Cái câu đó là một cái bài học cực kỳ quan trọng Đức Phật dạy cho chúng ta biết. And no one nowadays dares repeat that. Vì không ai dám kể chuyện đó. Okay? Because if we tell you that, you know, our Buddha says, you know, making money is not a big deal. It will not make you happy. They say, are you cuckoo or something? I'm giving you money to pay for your mortgage. How dare you repay me by insulting me? Nếu mà nói như vậy thì cái người đại thí chủ sẽ nổi giận lên, nổi sùng lên, nói trời đất ơi, sao thầy dám mắng nhiếc tôi? Tôi đi làm lụng cực khổ để tôi đem tiền tới cúng chùa chúng cho thầy để thầy mà trả tiền nợ của cái nhà thơ này, mà thầy không biết ơn còn nó mắng nhiếc tôi nữa. See that? We monks and nuns no longer dare bring up these things. Bởi vậy khổ, thời buổi mạt Pháp nó khổ vậy sao? Okay. Who can say like him that
none of the worldly things is that important. Because I know, just like the Buddha, once I have them all, I will not still be happy. Có ai có thể nói rằng tất cả những cái của cải tài sản, những cái gì có trong thế gian này đó, mà nó quan trọng tất cả mọi người đó, tôi biết rằng khi mà tôi có được hết tất cả rồi đó, tôi sẽ không hạnh phúc đâu. Only the Buddha can say that. No one else, by the way. No one else. Chưa ai làm được cái đó. Fascinating. That's a very important example he set for himself, for all of us. Quý vị thấy cái bài học Đức Phật dạy nó quan trọng ở độ như vậy. He says, I gave up everything. Okay? Because I will need to find another way to be truly happy, to have true meaning in my life. Phật nói ta có hết tất cả cái vị muốn đó, ham muốn đó, ta có hết tất cả rồi, nhưng điều vẫn chưa đủ, ta phải tìm cái cách khác để mà tìm được cái hạnh phúc chân chính, tìm được cái ý nghĩa trong cuộc đời này. All right, so he went to Snow Mountain. Tới Master YongHua skipped the other two teachers, which is another thing. But he went to Snowy Mountain or Snow Mountain, depending how you like to translate it. I'm not picky. You want Snowy Mountain, I go Snowy Mountain. My master says no Snow Mountain, that's why it's Snow Mountain. But you know, we're easy going. Tới Tuyết Sang, Tuyết Sang tu. And what did he do? He says, I will eat only 1 grain of sesame and 1 grain of what? Mai sesame. A wheat. Ăn một hạt mè, ăn một cái wheat. What's wheat in Vietnamese? Dictionary. Don't look at me like that, please, Vietnamese people. Don't fall asleep on me. Lúa mạch. Okay? 1 grain of sesame seed, 1 grain of wheat. Ăn một cái hạt mè, một cái hạt lúa mạch. Each day only. For 6 years. Ăn 6 năm liên tiếp như vậy. It is so hard in Snowy Mountain, where it's even colder than Wei Mountain Temple. Cái tuyết sơn này còn lạnh hơn là Lư Sơn Tự nữa. There's no central heat, mà không có máy sưởi. He didn't bring a heater with him. He didn't even bring North Face expedition parkas. I know this. Many of you are wearing North Face. Tại ý mấy người toàn. You guys are so savvy. I go to Wei Mountain Temple. I wear expedition warm caliber wool and down and cashmere stuff. Thì ý thế cái vị tới đây mặc áo toàn là toàn đồ sang, đồ ngon lành không à. Đồ ấm, rất là ấm, lông nhím, lông cừu, lông đủ thứ hết. Give Goyin, now Goyin is itchy to chime in. Cái cô Quảng Ngân đang ngứa ngay miệng, ngứa ngay nghề nghiệp, muốn nói một tí cho nó đã. Mô Phật, cái đó là cái tai hại đó. Lông cừu, mặc áo ấm đồ này kia là cái đó là cái tai hại của mình mà mình không có biết có thể. It's very bad thing for you. I don't know. And so, just before I forget, trước khi thầy quên,
Why are we eating so well at Wei Mountain Temple every day? Thầy hỏi ngược lại. Quý vị đừng có nổi giận nhé. Hỏi cô Quả Ngân giùm thầy. Ask Go Yin for me. Why do you eat so well? Tại sao ngày nào đồ ăn cũng ngon mà nó nứt bụng hết vậy? Huh? I think I'm gaining weight going to a Chan Chi. Hỏi cô Quả Ngân giùm, tại sao trước khi thầy nhập thiền thất thầy xuống ký mà vô thiền thất lên ký? Cái đó là một cái tai hại đó thầy. That's why I send my boys to San Jose to shield them from all this good food we have at Wei Mountain Temple. Thầy gửi mấy ông thầy trẻ của thầy lên Kim Lâm Tự để mà trốn những đồ ăn ngon lành này. I heard that the Vietnamese brought like 10 big pizzas for lunch. Rồi lên đó tưởng gì mừng quá, mình trốn cơ. Quả Ngân mừng quá. I went up there, so happy. So now I don't need to eat, all the good food in Wei Mountain Temple. They said, they called me and said, they texted us on the freeway and said, are you coming? I said, yeah. Don't eat anything. I'm bringing lunch. Đang đi trên đường là xa lộ, nó text qua nói, thầy có lên không? Ngài có lên không? Nói là có lên. Ăn trưa nghe. Con sửa soạn đồ trưa cho thầy. I'm preparing lunch. And lo and behold, one stack of pizza. một cái 20-30 cái pizza. I forgot, I lost track of the count. And it's great pizza, by the way. Better than Pizza Hut. Or Costco. Okay? Thank you for the pizza. But I noticed my boys are not even hungry anymore. Anyway, so it's so you see, back then the Buddha went away to the snowy mountain. And to get away from his royal cook. Đời xưa Đức Phật phải bỏ chạy tới Tuyết Sơn, trốn luôn cái ông đầu bếp trong hoàng cung nữa luôn. Sợ quá, phải bỏ chạy. He had to run away. And he ate like that. Sống cực khổ như vậy. Okay. To the point it's so hard that his attendants, his 5 attendants, ran away. He says, "This is too hard. I cannot take it." 2 or 3 attendants first ran away. Cực khổ quá đi. Thành ra mấy cái người tùy tùng đó chịu cực không nổi, phải bỏ chạy. Nói cái này tôi chịu không nổi. Only one or maybe 2 or 3 left. Còn 2-3 người. How many left? Anyone remember? I remember like 2 or 3, something like that. And they only 2 of them, maybe 3 of them, stuck with him until the end. After 6 years, these people are superior people. Okay, it's no way. I don't think any of us will be able to do it in this Dharma ending age anymore. Thầy nói cái gì nghe? Cái chuyện là khó làm dễ sợ. Cái thời mạt pháp mình thầy nghĩ không ai làm nổi đâu. How can anyone endure in this age on a diet of one sesame seed and one wheat grain per day? Mỗi ngày ăn chừng đó thôi đó. Cái đó là không thể tưởng tượng. To me, it's inhuman. It's impossible. I refuse. I mean, it's not safe. I think nó không có, nó nguy hiểm sinh mạng của mình. Yes? Are you awake? You see how difficult it is. Cái vị thấy nó khó dễ sợ. And that's what it took him to
to build a foundation to become a Buddha. Và đó là cái Đức Phật Thích Ca Mâu Ni phải dùng công để mà thành lập cái nền tảng để trở thành Phật, đắc cái Phật quả. Meaning that if we stick with Goyin's diet, the best we can attain is bodhisattvahood. Nói cách khác, nếu ăn theo pizza kiểu San Jose, including the San Jose diet, pizza diet, theo kiểu cô Quảng Ngân hay là cô bên cô Dự Nga trên kia, thì mình chỉ cùng lắm là trở thành cao nhất là thành Bồ Tát thôi. Okay? So know what you're getting into. So far so good. Even though it's severely and extreme ascetic practices, và công nhận mặc dầu đây á, là một cái phương pháp hành công quá khổ hạnh đi, quá lố đi. This is excessive. This is extreme. Illustrating what? Chứng minh gì? What did he spend 6 years proving? 6 năm trời. Chứng minh cái gì? That extreme, because you don't know, you weren't there. Quý vị không biết cái này, thành phải nói cho quý vị nghe. Cái cực cùng khổ sở này nó không thể nào giúp quý vị đắc đạo được. Cannot open your wisdom. The extreme suffering cannot help you unfold your wisdom at all. It's inadvisable. Không nên làm như vậy. Be careful. Okay? Only the Buddha could survive. Có Đức Phật mới sống sót nổi cái này thôi. Most of us would have died already. Đại đa số chúng ta đã chết cũng củ tỏi rồi. Okay? It's not recommended. Okay? But the suffering is necessary, as Master YongHua pointed out, the suffering is necessary to help him build the foundation for the Buddha fruition. Nhưng đối với Phật, this is towards the Buddhas only. Là cho Phật thôi. Am I making myself clear? If you want to become a Buddha, you have to do it like him. If you don't expect to become a Buddha, and you have to go to a snowy mountain. Chứng minh rõ ràng là Đức Phật phải tới Tuyết Sơn tu 6 năm trời để gây dựng cái nền tảng này. Master YongHua is extremely precise. It says it's a foundation for him. Đây là cái nền tảng mà Đức Phật phải tự xây lấy cho mình. Okay? Is that clear? And that is why even though back then, this is a word of caution, mặc dầu lúc đó, remember the two remaining attendants who were there as well until the end of the 6 years at Snow Mountain. Nhớ hai vị tùy tùng mà còn lại đó, tu với Phật đó, nhất định sống chết với Phật đó. These people were committed to die with the Buddha. They would never leave the Buddha. Sẵn sàng chết cho Phật. Okay? It's different. For the Buddha is different. Đức Phật là khác. He knew what he was doing. Đức Phật biết mình đang làm gì. Can you buy that? He knew what he was doing. He's a Buddha. Come on. Buddhas are never wrong. Đức Phật không sao mà sai được. But the other two attendants, hai cái người tùy tùng kia đó, they prepared to die just to be with the Buddha. Hai người tùy tùng kia sẵn sàng chết để mà ở với Phật. Did they become a Buddha? Họ thành Phật hay là không?
No, không thành Phật. See that? And the point being that the Buddha prepared all this foundation. When the time is right, he says, enough is enough. Let me have some milk. Lúc Đức Phật, quý vị nhớ, be careful, this is the Buddha. We're not talking about us. We're talking about Buddha. Okay? Mình không nói về cái chuyện cá nhân chúng ta, mà nói về Đức Phật, nghe cuộc đời Đức Phật hay chưa? Đức Phật á, Đức Phật biết chỉ làm 6 năm trời. Okay? 6 năm trời cực khổ, 6 years. 6 long years of pain and suffering every day. Okay? 6 năm trời mỗi ngày đau đớn dễ sợ. The people who have been fasting, they ask me, can I recite the hands and eyes to reduce my suffering? My answer is, no! You're supposed to suffer! What kind of wimp are you? Mới có một số người đang tuyệt thực mà nói, lập tức ngày hôm nay hỏi thầy là con có dùng thủ nhãn cái bàn tay nào để cho nó bớt đau đớn khổ sở. Thầy nói trời đất ơi, tuyệt thực để mà khổ, không phải tuyệt thực mà trốn cái khổ. For those people who asked, 3 more days. But no, tonight I feel compassionate. Don't you dare ask me again. Thì tối nay thầy tha thứ, thầy tâm có một tí từ bi ở trong. Thầy bắt thêm 3 ngày nữa thì thôi tha thứ. Đều hỏi lần thứ nhì là thêm 3 ngày nữa. Okay. So this Buddha, please, this is a very important thing that I need to clarify for you because my master glossed it over, figuring out that his students can understand it. Đây này phải nhắc cái này, mấy cái chuyện này phải như Ngài nói pháp như vậy mà quý vị không hiểu những cái uẩn khúc ở trong này mà Ngài Tiến Hóa không có thì giờ giảng cho quý vị biết, Thầy phải giảng cho quý vị nghe. Okay? He says that this is what makes it's a Shakyamuni Buddha story. He says after 6 years of near death every day, being near death every day, 6 năm trời chỉ thều thào mà sống thôi. Okay? Barely alive. What happened to my Korean old lady? Is she alive? Yeah. Có cái bà cụ mà người Đà Hàn mà tóc bạc á, the gray hair one. Is she still alive or she dead? Bà đã chết chưa? This one he is still alive clearly. Cái bà này còn sống. I see her walking in the parking lot. I can tell she still has energy. Thấy cái bà này đi là tôi biết còn có sức. The other one, she cái bà kia thì đi mà thở không ra nữa luôn. She could not even breathe. I said, breathe. I was sitting there, Medicine Master Buddha scanning right before. Let her breathe. Yeah. What happened to her? Did she die? Bà chết chưa? We don't know. If she dies, give her a nice coffin. She's eating again. This is the last night. I know that. Then she's supposed to be here. No more food. 9 days, and this woman really is suffering. 9 ngày cực khổ vậy sao? Anyway, the Buddha, after 6 years, okay, he knew it's time to end. And he knew it's time to meditate. Because he's the Buddha. It's not for us. Nghe cho kỹ này. Sau 6 năm trời cực khổ như vậy, mỗi ngày thều thào mà sống thôi. Thì Ngài biết đó, lúc phải cần ăn,
lại, bắt đầu ăn lại. He didn't have the Dharma of eating again like I taught you. You notice that? Cái vị để ý coi, Đức Phật ăn là bỗng nhiên ăn một cái là ăn một cái tô đồ ăn này, Đức không có ăn cái pháp như chúng tôi dạy cái vị đâu. Ok, không có đâu. Tại Đức Phật là khác, is the Buddha. It's not about us. Don't imitate him. Để bắt chước là chết đó em. And that's why he knew that it's time to meditate and reap the fruition. Đến lúc mà mình ăn lại one bowl of milk something, gruel, một cái tô cháo mà nấu với sữa, ăn một tô, ngồi xuống thiền, one bowl, and he sat for 49 days and became a Buddha. Ăn một tô thôi, ngồi 49 ngày, trở thành Phật. Beautiful story. Huh? Yes, question. This is from Andres. I can take lots of emotional suffering, but physical suffering like sitting in full lotus is very difficult to me. I'm no good at it yet, and I continue to practice. So Tianguo is asking, how was the suffering of the Buddha being ascetic different from our suffering during full lotus sitting? It's not as bad as ours, I feel. The Buddha can take it clearly. Có người nói là cái Đức Phật mà khổ 6 năm trời đó, so với cái khổ mình ngồi chân đau rồi lưng nó đau đủ chỗ rồi đói này nọ, cái khổ đó cái nào nó dễ chịu hơn. Thầy nói đương nhiên mình khó chịu hơn. Đức Phật là Đức Phật, đâu có sợ đâu. This is the Buddha, he can suffer for 6 years, we can't. Come on, let's be real. Our suffering is more, I assure you. Cam đoan cái việc mình khổ hơn Phật nhiều. We suffer a lot more than the Buddha. Yes? Why does full lotus suffering bring enlightenment, but not the ascetic suffering? I never promised full enlightenment or full lotus. Cannot trick me. If you get in full lotus and practice in full lotus, I might teach you. I'm not saying I'm guaranteeing you. Thầy nói đừng có méo mô tạc kia. What's the Vietnamese for that? Twist my words. Méo mó cái lời của tôi. Don't twist my words. I never said a full lotus will bring you to enlightenment. I only said if you sit in full lotus, someday I might teach you if you're worthy. Yes? This is from Daniel. Could Master elaborate on how Shakyamuni Buddha was already a Buddha and then he became a Buddha again? Because he wanted to demonstrate to us. Thank you for asking the question. Because he wanted to demonstrate to us one critical element about cultivation. Tại sao Đức Phật lại tới làm những cái chuyện như vậy? Thì thầy nói đó là tại Đức Phật muốn dạy cho chúng ta một bài học rất cực kỳ quan trọng. And that's what my master put it. Đó là Ngài giảng như vậy. The Chinese are very wise. Người Tàu ta giỏi vậy sao? And it's built in their culture, Asian culture. Đó là this is superior. This is the superior Asian culture. Cái văn hóa Á Châu mình nó hay vậy đó. Okay. That is we
in an Asian culture, we are supposed to endure hardship in order to achieve important tasks. Cái văn hóa người Á Châu mình á, mình phải chịu cực, chịu khổ mới có thể làm nên đại sự được. It's inherent in all the Asian cultures until recently. Hồi trước cái văn hóa người Á Châu mình á, ở trong đó phải biết chịu cực, chịu khổ. Đó là cái văn hóa của mình. It's primarily because in where I grew up in Vietnam, we were poor, so enduring suffering is part of life. You know, you have to accept it, but you have no choice. Okay? But part of the culture is that we endure suffering, we don't complain. Hồi trước thầy sinh trưởng ở Việt Nam nghèo, thành ra chịu cực khổ là cái chuyện mình phải chấp nhận, mình đói, mình thèm này nọ là chuyện phải chấp nhận rồi. Nhưng điều cái đó là cái quan trọng của cái văn hóa mình. Nowadays, I see the Asian families coming to America, coming to developed countries, they lost that part of their heritage already. Bây giờ ta thấy những gia đình người Á Châu qua cái xứ Tây phương văn minh này đó, thì họ mất cái phần quan trọng của văn hóa người Á Châu mình. Okay? You have to endure hardship in order to improve as a person. Quý vị muốn có sự tiến bộ trong cá nhân quý vị, bản tính con người, cái nhân tính của quý vị, nhân phẩm quý vị phải chịu cực, chịu khổ. There's no other way. Không cách nào khác hết. That's what my master, Master YongHua, mentioned as Shakyamuni Buddha went through 6 years to build that foundation. Okay? Thành bởi Ngài Tuyên Hóa mới giảng là Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật á, phải qua 6 năm trời để xây cái nền tảng đó. Okay? Cần cái nền tảng đó mới có thể làm nên đại sự được. Please, you Asian people, you have to remember that's very important in our culture. We need to suffer. We need to put our children through suffering and endure hardship in order to make it. They should not be afraid of hardship. You hear that, Susan? Our children has to suffer. We cannot spare them from suffering. We don't want to spare them from suffering. Okay? Thầy muốn nhắc cái này là cái rất quan trọng, là những người Á Châu, gia đình Á Châu mình, we have that in our DNA already. And yet, now we are so overprotective of our children, afraid they're going to suffer. Let them suffer. Okay? Thành ra, cái người Á Châu mình đã có sẵn trong cái tế bào mình rồi, là mình có cái văn hóa mình chịu cực, chịu khổ. Okay? Điều cái thời buổi này con cháu mình á, bây giờ nó mềm, nó yếu quá, tại mình sợ tụi nó khổ. Đó là sai lầm. It's wrong. We have to put our children through endurance tests and suffering training. Okay? Yes. Tenguo has 2 questions related to the Medicine Master Buddha. No, I'm not done yet. It has to be another time. It's 10 o'clock already. I'm sleepy already. Hỏi câu hỏi khác. I'm sorry. That's postponed until another day. Okay, maybe tomorrow. Change the topic. We don't have time for that. Any questions about this? Okay. And this, finally, I'd like to remind you. Để cuối cùng thầy nhắc cho quý vị biết that this training here we have in the Chanchi along the line of what Master YongHua talked about tonight, theo cái ngụ ý của Ngài Tuyên Hóa nói. Okay. The Chanchi here is ideally suited for our times, for the location here. Cái pháp thiền thất này nó rất là đặc biệt, nó rất là có hiệu nghiệm cho cái thời này, thời mạt Pháp này, ở cái xứ này. This is
This is a gift that my master brought to this country. Đây là một cái quà vô giá mà Ngài Thiên Hóa đem qua cái xứ này. Okay? He left us with this particular Chanchi Dharma door. Ngài đem cái pháp thiền thất này qua cái xứ Mỹ này. Okay? For us. Để cho chúng ta tu. Okay? So cherish it. This is priceless. Cái pháp này là pháp vô giá thưa quý vị. Quý vị phải biết quý trọng nó. Okay? I revere this Dharma because this is a Dharma where we select Buddhas. As a Chinese put it. Đây là cái pháp mà tuyển chọn người làm Phật. Meaning this is the Dharma we use to select those who will be enlightened. Đây cái pháp để tuyển chọn con người mà sẽ đắc giác ngộ. I can't think of any other Dharma that has that kind of mission or purpose. Thì không biết coi pháp Đại Thừa nào mà mục tiêu vậy. Within the Chanchi, we select those who will become enlightened. Trong cái mấy tuần này thôi đó, tuần thiền thất này thôi, sẽ tuyển chọn con người để đắc giác ngộ. It's the only Dharma in Mahayana that does that. Pháp duy nhất trong Đại Thừa để chọn người để đắc giác ngộ. Isn't it fantastic? Quý vị thấy nó quý dễ sợ không? It's priceless. Okay? This has worked for his students. Đây là kết quả cho cái thời đệ tử Ngài Thiên Hóa rồi. Okay? And will work again for the third generation. Và cái đời thứ ba cũng có hiệu quả lắm nữa. Because they also have produced results as well. Tại nó có kết quả như vậy luôn nữa rồi. Okay? We all in this country should cherish. We all who want to practice Mahayana need to cherish this particular gem of a Dharma in Mahayana. Những cái người mà tu theo Đại Thừa, tin vào Đại Thừa nên quý cái pháp mà nó vô giá như cái này. Okay. Okay, that's it for tonight. Thank you. Save the question for tomorrow, okay?